Chào các bạn, tôi rồi đây Trần Hiệu đây. Hôm nay tôi lại quay lại với bài viêm ruột thừa cấp. Bài hôm nay chúng ta sẽ nói về hội chứng nhiễm trùng và phản ứng cơ thành bụng và một số cái tiêu chuẩn còn lại để chẩn đoán. Một là nói về hội chứng nhiễm trùng thì để nói sau đi. Ta nói trước về cái phản ứng cơ thành bụng. Một số các thầy miền Bắc thì gọi là phản ứng cơ thành bụng. Đấy. Còn một số anh ở miền Nam thì gọi là co cứng cơ hoặc là đề kháng thành bụng cũng được. Do mỗi nơi có một cái thuật ngữ khác nhau. Chúng ta tôn trọng vùng miền, chúng ta cũng ở đâu chúng ta âu đó vậy. Thông thường thì ruột thừa ở hố chỗ phải nên chúng ta khám là có phản ứng cơ thành bụng ở hố chỗ phải. Chúng ta ghi là phản ứng cơ thành bụng rõ hoặc là có. Đây là triệu chứng nhé. Triệu chứng phản ứng cơ thành bụng. Đấy, còn khi nào mà chúng ta có cái dấu hiệu của nghiệm pháp thì chúng ta mới ghi là dương tính hoặc âm tính nhé. Thế ở đây thì khi các thầy nói là phản ứng cơ thành bụng thì cái phản ứng cơ là với cái gì? Với tay hay là với kích thích đau? Chúng ta phải hiểu rõ cái phản ứng cơ thành bụng ở đây. Tức là với kích thích đau. Chứ còn khi chúng ta ấn tay vào mà cơ lúc đó mới phản ứng thì không phải là phản ứng cơ thành bụng. Đó là co cơ thành bụng chủ động của bệnh nhân để chống lại kích thích đau của chúng ta. Và phản ứng cơ thành bụng đây là một cách khách quan và bệnh nhân không tự co cơ được và bệnh nhân cũng không tự làm mất đi được. Thế thì để khám được cái phản ứng cơ thành bụng này thì các bạn chú ý, đây không phải cái động tác khám phản ứng cơ thành bụng. Đấy. Và với cái bụng bệnh nhân mà đã mỏng như thế này rồi, chúng ta cũng không cần thiết phải dùng hai tay thế này. Đấy. Dùng hai tay thế này chúng ta không cần thiết, trừ vì những bụng bệnh nhân dày, béo, to béo quá chúng ta mới cần dùng để hai tay chúng ta ấn xuống như thế này. Mà chúng ta nên dùng gì? Áp cả lòng bàn tay, là dùng đầu bốn ngón tay chúng ta cảm nhận. Chúng ta khám gì? Để chính xác chúng ta phải đối chiếu so sánh với bên đối diện. Cụ thể là hố chỗ trái. Chúng ta đổi tay và chúng ta có thể khám nhiều lần để cho chính xác. Thế thì nhiều người bảo là phản ứng cơ thành bụng là cái triệu chứng quan trọng nhất để chẩn đoán viêm ruột thừa cấp. Thì theo các bạn thế là đúng hay là sai? Thì ý các bạn thế nào? Tôi sẽ bàn cái vấn đề này ở một cái slide khác. Cái tiêu chuẩn thứ tư để chẩn đoán viêm ruột thừa cấp vẫn là tiêu chuẩn lâm sàng, đó là hội chứng nhiễm trùng. Tôi mở ngoặc ở đây là nhiễm độc, có thể có thể không. Hội chứng nhiễm trùng này thì chúng ta ở viêm ruột thừa chúng ta hay gặp đó là sốt nhẹ hoặc là sốt vừa. Môi khô lưỡi bẩn, có thể không. Tức là gì? Khi nào cái triệu chứng sốt nó rầm rộ, nó kéo dài thì chúng ta hay gặp cái triệu chứng đấy. Và mất nước điện giải cũng như thế. Sốt mà cao, sốt kéo dài, đấy, thì có thể gặp mất nước và điện giải. Hoặc kèm theo các triệu chứng ví dụ như bệnh nhân nôn, suy giảm chức năng các cơ quan. Ở đây khi nào gì? Triệu chứng và nhiễm độc đến mức độ nặng hoặc là vừa trở lên thì lúc đó mới có suy giảm chức năng hoặc là suy các cơ quan. Và đương nhiên là hầu hết các bệnh nhân đã có viêm ruột thừa thì bạch cầu và neutro đều tăng. Nếu như chúng ta chẩn đoán viêm ruột thừa mà bạch cầu và neutro không tăng thì chúng ta phải quay lại xem xét có phải viêm ruột thừa hay không.
Tiêu chuẩn tiếp theo là tiêu chuẩn về cận lâm sàng. Ở đây là tiêu chuẩn siêu âm. Chúng ta nói về cái hình ảnh trực tiếp, đó là hình ảnh có cấu trúc dạng ống tiêu hóa, nhưng phải là một đầu tịt và một đầu nối với manh tràng. Ít khi mà có cái bác sĩ nào siêu âm, thường là những trường hợp dễ thì mới thấy đủ những cái tiêu chuẩn mà tôi vừa nói. Thế còn những trường hợp khó thì hầu hết là không thể đủ các tiêu chuẩn. Mà hình ảnh điển hình như thế này cho chúng ta xem. Cái lớp tăng âm này chúng ta nhìn đó là lớp hạ niêm, nhiều mạch máu. Bình thường thì nó dưới 6, có người thì bảo dưới 7, có người thì bảo dưới 8. Nhưng thông thường là trên 6 mm thì chúng ta bắt đầu coi là ruột thừa tăng kích thước. Và thành dày hơn 3 mm thì có thể gọi là thành dày. Thế các thầy ngày xưa thì mô tả là ngón tay đeo găng, bia bắn ngón tay đeo găng đây. Thế nào các thầy lại gọi là ngón tay đeo găng? Tức là có hình ngón tay và hình găng tay bên ngoài. Và đương nhiên để hiểu một cách thấu đáo nữa thì đương nhiên là nó phải có một đầu tận ở đây. Nếu siêu âm mà chúng ta không thấy được cái đầu tận thì coi chừng đó là hình ảnh của ruột non. Tiếp theo ruột thừa khi đã viêm thì thường không bao giờ có nhu động và rất căng, ấn không xẹp, và khi chúng ta ấn thì bệnh nhân rất đau. Hình ảnh gián tiếp đó là hình ảnh tính chất của thâm nhiễm mỡ xung quanh, dịch xung quanh, viêm tổ chức xung quanh, ấn đầu giò đau. Nếu chúng ta không thấy được cái hình ảnh viêm ruột thừa này, không thấy được hình ảnh rõ ràng các tổ chức, các lớp của viêm ruột thừa điển hình như thế này, thì chúng ta thấy những cái tính chất viêm là thâm nhiễm mỡ, dịch, ấn đầu giò đau, thì chúng ta coi chừng có thể viêm ruột thừa nó đang ẩn nấp ở đâu đó mà chúng ta chưa thấy được. Trong các trường hợp ruột thừa không điển hình, chúng ta có thể phải dùng đến tiêu chuẩn, đó là tiêu chuẩn phẫu thuật nội soi ổ bụng. Giả sử thế nào là tôi lại nói đến tiêu chuẩn phẫu thuật nội soi ổ bụng để chẩn đoán. Đó là những trường hợp chúng ta chẩn đoán trước mổ là một cái tổn thương khác, ví dụ như là tắc ruột, thì có thể khi chúng ta mổ ra là thấy là viêm ruột thừa. Hoặc là chúng ta chẩn đoán trước mổ là viêm phúc mạc do thủng tạng rỗng, nhưng khi mổ ra lại là viêm phúc mạc do ruột thừa vỡ. Tiếp theo chúng ta nói đến cái tiêu chuẩn là giải phẫu bệnh. Nhưng khi chúng ta làm giải phẫu bệnh lên, rõ ràng chúng ta nghi là ruột thừa nhưng nó lại là u nhảy ruột thừa, hoặc là có trường hợp ruột thừa không viêm, hoặc là có trường hợp ung thư ruột thừa nhưng có biểu hiện của viêm ruột thừa cấp, hoặc là những trường hợp mà chúng ta nhìn thấy ruột thừa rất to, thành rất dày, chúng ta nghi là u nhảy ruột thừa, nhưng giải phẫu bệnh trả về lại là viêm ruột thừa, không phải u. Đó. Thế nên khi chúng ta giải thích với bệnh nhân, chúng ta không bao giờ được khẳng định 100% trước khi chúng ta có đủ 7 cái tiêu chuẩn này. Và đặc biệt là cái tiêu chuẩn cuối cùng và tiêu chuẩn nội soi ổ bụng để chúng ta giải thích với bệnh nhân. Nếu chúng ta giải thích trước khi mổ là bác bị chắc chắn là viêm ruột thừa rồi, thì chúng ta coi chừng là sẽ ăn đơn kiện. Có một số nơi có nói tới một cái tiêu chuẩn, đó là dấu hiệu cảm ứng phúc mạc sốt kim bù lông bè. Tôi không khám cái dấu hiệu sốt kim bù lông bè này lâu rồi, vì có nhiều nghiên cứu và nhiều tác giả trên thế giới đã cũng không làm cái dấu hiệu này. Bởi vì cái dấu hiệu này họ cho là total, tức là
làm hành hạ bệnh nhân, làm cho bệnh nhân đau đớn hơn và không cần thiết. Bởi vì sao? Khi chúng ta làm dương tính nhưng không có các dấu hiệu khác, chúng ta cũng không thể khẳng định được. Và khi dấu hiệu này không dương tính nhưng các dấu hiệu khác rõ thì chúng ta vẫn chẩn đoán là viêm ruột thừa. Thế chúng ta làm dấu hiệu này là không cần thiết. Tiếp theo, nói về mặt cơ chế, chúng tôi sẽ có một cái bài nói riêng về các dấu hiệu hiện nay chúng ta ít làm đối với chẩn đoán viêm ruột thừa. Và y học hiện đại ngày nay người ta đã làm những cái thí nghiệm để đưa ra là những dấu hiệu này không cần thiết và có thể sai lầm về mặt cơ chế. Chúng ta sẽ bàn luận về vấn đề đó sau. Vâng, cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Goodbye.